quốc lộ 9. Giờ đây đã được mở rộng thêm với con đường phía trước mặt công viên này. Thật không thể hình dung được một mảnh đất hoang vu, rất hoang vu và tầm thường ven quốc lộ 9 lại có thể thành một cái công viên đẹp như thế này. Cái đường đi Lao Bảo. Công viên Fidel.